ơi, ngay chính giữa luôn á. Trời ơi, đúng trung tâm luôn. Yến đang xem mà cậu. Quay được không? Nghe được. Wow. Ôi ôi. Được cái sao? Bên kia mình không nhìn thấy nhỉ? Góc tròn thôi. Mẹ thì cũng nói với con phạt được. Wow. Cho nổi da gạo luôn. Ừ. Có con chim bay quá. Nghe bên thằng thấy nhờ. Nghe nhạc quá. Mấy con
bắn. Ừ, đúng rồi. Trời ơi, dễ thương quá. Ồ, cái đó đẹp nhờ. Wow, trời ơi, dễ thương quá à. Cái này đứng 1 tiếng đồng hồ chắc gụng tay luôn. Nãy giờ mới 7 phút rồi đó. Trên thời gian này này, rồi đến thế này này. Dạ. Được cầm mỏi tay. Em hả? Ừ. Em có cái này đỡ nè. Ui, cái đó mấy màu luôn, đẹp ghê á. Hà đếm ơi mấy màu. Ba đến 5 màu. Sao mà cái bay điện thoại khổ quá luôn mà. Trời, cái nút tay đến không sợ hả? Ui, nhìn sợ vậy. Ui ui, cái bay bài nó hơn sao cái đó luôn á. Sát luôn á. Ui, cái quả này đẹp nhờ. Góc này được. Góc này xem hợp lý hơn là cái góc dưới kia. Hợp lý xem góc dưới kia. Ồ, to ghê. Chắc yên. Chỉ sáng lên à, chỉ sáng lên màu không đẹp. Màu được.
Trời ơi, yêu quá. Ôi, chữ gì vậy? Vô đâu đâu à? Ừ. Ôi, chị to. Cứ sao? Nó rơi cái pháo hoa nó rơi như mặt nó xạo ghê không? Cái nó dễ thương nhỉ? Máy bay nhiều ha. Quay đẹp hơn. Xong rồi quay nghe nổ to vậy. Nổ muốn rớt điện thoại luôn. Ui, nó đẹp. Ủa chị ta, thứ sao? Trời ơi, nhìn như đom đóm này cậu ha. Sướng không? Sướng không? Ồ. Xô thì gì hả? Ôi, cái này đẹp này. Ồ. Bắn cái chỗ mấy cái đưa lên nó cậu cái thuyền. Trời ơi. Sáng ghê á. Cái này chắc to lắm nè. Đẹp thế. Đẹp ha. Ui.
Hình con gì á? Con lăng quăng hả? Trời ơi, cái này dễ thương quá à. Cái công viên đó cũng xem được nữa cậu. Cái công viên đó hồi nãy cũng xem được. Ừ. Ừ. Trời ơi. Wow, nhìn như nuôi con công vậy. Wow.1時間。最後一番でかいのやつ。うん。Chị là sao? Chị là sao? Và vấn đề chính ngay. Ok, bây giờ chỉ cần 5 giây thôi. Em lúc nào từ từ em. Ôi cái quả đó quả địa cầu á, quả địa cầu. Quả dưa hấu. Con ốc này nữa. Ngôi sao. Ồ, cái kia là kiểu như là cái chéo chéo là cái gì ta? Phi thuyền. Xuống đây đón em đi. Ôi đẹp quá à. Ui, dễ thương. Ui cái quả đó quả gì á? Ngồi lại nó hiện nha chị nhá. Đẹp đẹp bé chữ tôm tôm vào đây nha. Ui, có kem kìa. Ôi đúng rồi. Kem bông á.
chị không thấy giống giống mất tiền mà lại mình đã không mất tiền thì thôi. quay hai điểm Bộ quá. Lên đèn ghê. Chân. Nó lớn. Quả đẹp vừa nãy thì không thèm gạo nhỉ? Sao? Nghe được. Nghe được nó. Nhìn thấy chiếc tôm chưa? Ủa cái bông nó đẹp quá à. Ừ. Ủa cái hình đó anh gì? Nãy giờ chưa được 30 phút nữa. Còn 30 phút nữa mới xong. Tiếng là gãy tay luôn. Gãy cổ. Gãy cổ. có nhỉ. Ủa đi cầu. Như kia chạy. Bum. Sáng hay cả bữa trời. Dùng mấy mới đụng có 25 phút đó. Cái giờ rồi. Ui, có con con bướm bướm.
như vậy. Trời, nãy giờ chưa được 30 phút nữa cậu. Còn 33 phút nữa mới xong nha. Hình trái tim kìa, thấy không? Ủa, hình mặt cười kìa. Hồi nãy mới bắn hình mặt cười á. Hình mặt cười á, thấy không? Đó, mặt cười đó. Với hình trái tim. Ui. Lấy quá cho sẵn. Nổ lớn nha. Hút tim ra ngoài luôn. Ai bị bệnh chi? Ừ.
gì sáng vậy? Máy bay à? Máy bay sáng như vậy. Ủa còn 30 phút nữa sao bay về hết nhỉ? Ủa, đi coi kỳ hai người phụ nữ, hai người đàn ông bên kia.そうですね。家は近いんですよ。めっちゃ綺麗。Mối cổ, mối cổ, mối tay. Còn mấy cái đếm. Ôi, mịt mù luôn á. Mấy cái vàng này gần đấy chắc cũng không có đẹp.
Ui, đẹp thế. Ừ. Thêm một quả trái tim nữa nè. Nhìn như đom đóm ha. Trời, bên kia nó đang thù lùi luôn vậy sao? Mấy sự khói. Âm này. Rồi bắt đầuまだまだ待ってるよ。bắt đầu một gian này. À. Cái bông này nhạt ha. Hả? Ờ. Súng đang bị ngạt ngoài. Ui dữ luôn. Ồ, dễ thương quá. Nữa súng bị ngạt nữa rồi. Nữa tới mấy cái nó nhạt nhạt nữa rồi nè. Giờ hoa khác rồi, hoa khác rồi. Ui, đẹp thế. Ừ. Ồ, đẹp ghê cái đó. Ôi. Nó có thêm mấy cái li ti nữa ha cậu. Ui, cái gì? Ồ, sáng gực. Ừ, nó là dư không?
Rồi súng bị nghẹt nữa rồi. Còn 15 phút nữa. Chắc là nghỉ cho mọi người uống miếng nước. Ủa gì đừng nói hết hả? Còn 15 phút nữa mà. Lên rồi. Đi mà dôi sư lưỡi. Đi ăn tối với nhà Phương ngủ đến 3. Mua bộ bài. Đi qua. Mình thích xem miếng sợi này hơn này. Thì là về nhúng ăn lẩu ăn ngon này. Không cái này là nấm gì không? Nấm kim châm. Kim châm. Nhúng ăn lẩu. Ui, dễ thương à. Ui, con đom đóm phải không? Cái nơ. Pizza. Như cái đàn đó nhỉ. Đấy. Giờ chuẩn bị chơi cái nó bị mà nó quay luôn. Bị mà đó. Cũng kìa. Ui, zero. Không. Cái hoa. Cái đi quay đó. 18 rồi, còn nói phút cuối. Ui cái hình cái tay kìa. Đẹp quá hả? Có khi nào bắn luôn nguyên cái mặt ông AB luôn. Phút cuối nhỉ? Phát cuối là tưởng tượng ông AB luôn. Nghĩ là tính hóc có đôi quả bàn. Mình nhớ Hokkaido. Qua cho Vi xem. Sao bữa nay máy bay kinh khủng luôn á, nhiều quá. Nãy giờ cái khúc này nè nó làm như coi bắn pháo hoa vậy á. Lừa bọn. Sao lâu thế? Chuẩn bị cho là mình xem cái này cho mình xem này. Rồi mình đó rồi. Súng bị nghẹt nữa rồi, cậu Rồi, ơi, chơi, súng nghẹt chơi. hoài vậy. Chờ rồi. Vi. Lên rồi. Cậu Hả? anh trở tên. Dễ thương quá à. Ê, cái nhẫn đó, cậu thấy cái nhẫn không? Giờ chỉ cho mình xem pháo hoa thôi. Giờ chủ yếu là chuyện là mình đưa. Hình trái tim vậy. Còn 10 phút cuối.
Ồ. Minh ơi Minh, cho quay mặt của Minh đi nha, quay mặt Minh nha. Đang còn quay làm màn hình lại đây để xem mặt Minh thôi, để tối chú ngủ cho ngon. Nhờ, nhờ, nhờ. Nhờ. Chơi chú có 24 đà. Chờ Minh lớn để trong em nhé. Cũng nhiều người xem phết rồi. Sao nó đi qua nhà 5 người? Đây này nè. Nhiều. Da rồi á. Da bớt rồi á. Minh đang ăn gì đây? Mắt nó không nhiều đâu. Còn nhái được không đó? Đà móc rắn chứ? Ừ. Khi cô kêu à? Không, ô khane mochi no hito rồi. Minh với chú giống nhau. Ừ. Đang có không cầm hình lại. Gì vậy cơ? Nha nha nha. Minh. Minh. Mất tí nữa chú Tuấn gọi lại nhá. Ok ok ok. Còn 8 phút cuối. Mỗi tay nó xỉu. Mỏi cổ quá cậu ơi. Wow. Cái quả này là gần nhất luôn á. Tên đầu mình. Hình như là cao nhất á cậu à. Hỏi sao không có bị rơi chúng mình. Ủa chị tả? Ừ. Quả này cao nè. Ừ. Cũng nhớ. Tổ nó muốn gớt tim luôn. Ui, cái này loại mới nè, phi tiêu, phi tiêu. Phi tiêu kìa. Phi tiêu đẹp ha. Ra chuyển lên Osaka đó đi xem mừng ngay. Ui cái núi kìa, cái núi kìa. Cái nấu Osaka lâu lắm. Chui. Còn 5 phút cuối. Có được tiếp nhìn có rõ không? Hay mơ đó. Đó nghe nên biết này.
Thành con gì á? Thành con chuột. Lúc nó rụng xuống gì Wow. Ôi đẹp quá. Còn 3 phút nữa. Ủa hết rồi hả? Còn 3 phút nữa. Còn mà. Con vào cuối này. Bên Nhật đúng giờ mà thì 3 phút nữa nó mới xong rồi mới xong. Trời ơi, lớn đấy. Nó gung luôn cái tòa nhà không cậu? Nó tưởng tượng ở tòa nhà nó gung luôn á. Đúng không? Tòa nhà gung binh luôn. Gung binh thì chứ bộ. Còn 2 phút cuối nè. đúng giờ, kết thúc đúng giờ. Cũng đêm nhau. Ồ. Rồi một phát cuối này. Ừ. Phát cuối đây. Con kìa. Wow. Đi.